chào tất cả quý vị khán giả của chương trình Lớp Win. Thiên An và mẹ Phi Hà đã trở lại với quý vị cùng với tất cả các cặp đôi LGBT trên khắp mọi miền đất nước Việt Nam. Và cùng đồng hành với Thiên An ngày hôm nay vẫn là mẹ Phi Hà. Xin chào quý vị khán giả. Trước khi chúng ta gặp gỡ cặp đôi của ngày hôm nay thì xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi một số hình ảnh của chúng tôi ạ. Xin giới thiệu với quý vị cặp đôi của ngày hôm nay đó là Quang và Nhân. Xin chào hai bạn. Xin chào hai bạn. Hai bạn có thể giới thiệu về mình cho khán giả được biết không ạ? Chào mẹ Phi Hà, chào anh Thiên An, chào tất cả các bạn đang xem chương trình. Mình là Nguyễn Quang, mình đang sinh sống và làm việc tại Bình Dương. Chào mẹ, chào anh Thiên An và chào các bạn khán giả. Mình tên là Nhân Nguyễn, hiện tại mình đang sống và làm việc ở Bình Dương. Hai bạn đều ở Bình Dương với nhau hết. Về chung một nhà chưa? Dạ rồi. Quay lại một tí xíu là hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Để mình kể ha. Mình và Nhân quen nhau thì là lúc đó là Nhân cũng đã có người yêu rồi. Mà người yêu của Nhân lại là bạn của mình. Cái mình có nhắn tin lại với Nhân thôi. Sau một thời gian cái Nhân và bạn mình chia tay á, cái Nhân đăng status là để hình cái mặt buồn. Và là mình mới lên comment là hỏi sao vậy, cái Nhân mới trả lời là vừa mới chia tay người yêu. Rồi sau đó cái mình vô cái nhắn tin an ủi Nhân thôi. Cái sau khoảng một tháng sau một tháng là Nhân mới nhắn tin là hỏi là em có thích anh không. Lúc đó là mình im lặng khoảng 2 ngày sau mới dám trả lời là có. Và từ đó là chắc chắn hai đứa quen nhau. Rất là hay. Bạn này chủ động trước. Thế là quay lại phải cảm ơn cái mạng xã hội cũng tương đối nhiều đấy. Nhưng mà tại sao Nhân lại tỏ tình với lại bạn Quang như vậy? Lúc ban đầu thì cũng không thích lắm, nhưng mà sau này lại thấy nhớ. Rồi từ từ cái là mỗi ngày không nhắn tin là không nhớ gì. Tại vì trong cái lúc mà mình đang buồn, nó có một cái bạn chia sẻ cùng với mình, động viên mình, đúng không? Cùng đồng hành với mình trong cái khoảng thời gian đó nên là mình cảm thấy nhớ. Rồi sau cái lần đó thì hẹn hò gặp nhau chính thức là từ khi nào? Đúng, nói cũng hơi dài á, tại vì tụi mình cũng yêu xa. Mình ở Vĩnh Long, Nhân ở Bạc Liêu á. Lúc đó là chưa lên Bình Dương, còn đang ở quê. Chỉ là nhắn tin qua mạng xã hội thôi. Thế thì đã gặp mặt nhau chưa? Dạ chưa luôn mà. Lúc đó là hai người ở hai nơi, nhưng mà chỉ có chat với nhau thôi. Dạ, đúng rồi. Tức là đã yêu rồi nhưng mà chưa nhìn thấy mặt nhau. Chỉ nhưng mà thấy tình qua cảm đã rất nhiều rồi. Thấy qua hình, qua mạng rồi, thôi. Rồi. Rồi lý do cơ duyên nào khiến hai bạn quyết định là gặp nhau? Đã lâu chưa? Và thời gian nào? Dạ khoảng 6 năm chứ. Hai bạn quen nhau 6 năm rồi. 5 năm sống chung. 5 năm sống chung. Tuyệt vời luôn. Lại một cặp Tốt đôi quá nhỉ. có khoảng thời gian khá dài. Chúc mừng hai con. Rồi hai bạn, cái thời gian mà hai bạn tìm hiểu nhau qua mạng xã hội đó, xong rồi hai bạn quyết định như thế nào? Tại sao lại quyết định lại đi lên Bình Dương sống? Lúc ban đầu là hai đứa muốn sống riêng để có cái khoảng thời gian tự do hơn. Khoảng thời gian tự do với nhau. Đối với Quang thì Quang chưa không ăn với gia đình, còn Nhân thì đã không ăn với gia đình rồi. Nên là cái việc đó thì cũng khó, nên là hai đứa quyết định lên đó làm và sinh sống với nó. Thì tại bây giờ hai bạn làm cùng nhau không hay là một người làm một chỗ? Hiện tại cho mình đang làm cùng một công ty luôn. Rồi sống cùng với nhau trong cái khoảng thời gian 5 năm vừa rồi đó thì hai bạn nhận ra là mình thích ở nhau cái gì nhất? Bắt đầu từ Quang đi. Mình thích với Nhân là Nhân luôn là người quan tâm, Nhân hầu như dành tất cả các thời gian rảnh
dành để cho mình, dẫn mình đi chơi, xem phim, ăn uống. Nói chung là những gì mà mình thích là Nhân đều chiều hết. Là cái mà quan thích nhất ở Nhân đó là Nhân chiều mình, đúng không? Rồi còn Nhân thì sao? Nhân cũng vậy luôn, Nhân cũng hai đứa luôn chiều qua chiều lại. Chiều qua chiều lại. Hai bạn có thường hay cãi nhau không? Sống cùng với nhau thì chắc chắn sẽ hai người mà tự nhiên về sống cùng với nhau chắc chắn sẽ khác quan điểm về cái cách sống, về cái thói quen sống, về cách sinh hoạt này nọ. Hai bạn có thường hay cãi nhau về những cái chuyện đó không? Rất nhiều luôn. Mỗi ngày luôn đó. Ví dụ ông này nóng tính lắm, mỗi lần ông này cho biết một cái là chén dĩa trên vừa gom xuống nấu ăn hết luôn. Gom xuống nấu ăn hay là bể thôi rồi đựng á, đựng được ăn á, nhỏ cũng đựng vô một cái chén riêng nữa. Bực mình lắm, mỗi lần dọn là khó chịu lắm, mà nói ra cái cự giận. Ai là người dọn? Hả? Mình. Nhân chỉ nấu thôi, không giờ dọn đâu. Cái người dọn mới là cái người vất vả nha. Cái người nấu không có vất vả bằng cái người dọn đâu. Cái người dọn á phải chi ly từng chút, phải sắp xếp lên từng chút, nó rất là mệt. Rồi những cái lúc như vậy thì Quang như thế nào? Nói chung là có nói với Nhân mà Nhân cũng vậy. Cũng vậy. Rồi cách giải quyết? Giải quyết thì tự dọn. Không, có một thời gian là sẽ đi ăn ngoài, không nấu nhà nữa. Đó là cách Nhân nhất. Còn Nhân thì sao? Nhân có cái gì không thích ở Quang? Quang thì là người suy nghĩ nhiều á. Đôi lúc có những cái chuyện đơn giản mà Quang cứ làm quá vấn đề. Suy gì? hơi phức tạp lên. Ví dụ? Cũng có một lần là hai đứa cùng nhau đi du lịch ở Đà Lạt, thì hôm đó có một người bạn cũng hẹn con đi cà phê. Thì con cũng nói với bạn, người bạn nó hơi mệt là bạn chưa đi, nhưng mà sau về cái bạn suy nghĩ quá hết. Ta không chịu đi, người ta rủ đi không đi mà còn suy nghĩ nữa. Tại vậy nè, mẹ nó sao? Tại vì bạn nhắn tin riêng mà không cho con biết. Nhắn tin với lại cái bạn kia hẹn đi cà phê. Khi nào con đọc được tin nhắn cái mới chịu nói là do là bạn kia rủ mới đi. Rồi lúc đó hai người giải quyết với nhau như thế nào? Thế sao giận không đi chứ không phải là mệt đúng không? Dạ, tại con giận không đi chưa. Nhưng mà có đi không? Nhưng mà bạn này có đi không? Có em ở nhà một mình. Bỏ ở khách sạn một mình xong rồi đi luôn. Rồi trong lúc đó em nghĩ đi gì? Đi cà phê chứ làm gì ạ? Không, thì em nghĩ hai người này có vấn đề. Mà đi tới nhiều người mà. Rồi sau đó về thì Nhân giải thích như thế nào với Quang? Không, tới lúc Nhân về thì là Quang sẽ đi ra ngoài. Vỡ ra ngoài tự đi chơi một mình. Tự đi chơi một mình. Lúc đi thì ta rủ, tức là giận, đúng không? Thì là hai bạn có thường xuyên hay đi du lịch với nhau không? Dạ có. Đi du lịch thì mình sẽ đi những đâu? Dạ nhiều nơi lắm, đi khắp thế gian luôn. Đi khắp thế gian. 5-6 năm trời rồi mà, phải không? Dạ. Cái khoảng thời gian 5-6 năm đó có cái kỷ niệm vui nào mà hai bạn muốn chia sẻ cùng với chương trình? Lúc mà Nhân dẫn Quang về quê về nhà Nhân á, lúc đó sợ lắm, lúc đó thường hay xem phim mà có cái cảnh gia đình không chấp nhận, đánh đập xua đuổi á. Đánh đập xua đuổi. Sợ lắm, trong đầu suy nghĩ gì dưới không biết có giống vậy không ta. Nhưng mà đi dưới thì tất cả các gia đình Nhân á thì xem Quang giống như một thành viên trong gia đình. Tốt quá. Rồi về cái kỷ niệm lần đầu tiên đó thì có làm cho mình cảm thấy hạnh phúc hơn, happy hơn, và mình nghĩ là mình sẽ cùng đồng hành với bạn này lâu dài hơn không? Dạ có. Đi về quê xong mới xác định được là Nhân sẽ là một người, Nhân sẽ cùng mình đi đến hết cuối đời. Sẽ là người đồng hành cùng với mình, đúng không? Sau cái chuyến đi đó. Trong suốt cái quá trình quen nhau thì hai bạn đã bao giờ xuất hiện người thứ ba chưa? Chắc là không có, chỉ do là mình ghen thôi. Mình nghĩ thôi, đúng không? không? Suy diễn. Khi mà mình ghen thì mình sẽ hành động như thế nào? Tức lắm. Tức lắm mà. Giận Nhân rồi cãi nhau Nhân. Cãi nhau thì lúc đó Nhân ra sao? Nhưng lúc đó thì Nhân sẽ giải thích là người đó chỉ là bạn thôi. Thì đôi khi đó chỉ là một lời giải thích thôi, làm sao mình tin được? Ngồi nhà hay bỏ đi chỗ khác? Sao để đối chứng? Ngồi nhà. Đúng rồi, chịu trận ngồi nhà nghe chứ, đúng không? Người ta đang tức mà. Lúc mà đang tức Nhân chạy lại ôm, không xô em, đâu cho đâu. Không cho ôm? Không cho. Thế lỡ là buổi tối ngủ thì không cho ngủ luôn hay sao? Không. Hay ngủ cũng không cho ôm luôn? Không cho ôm luôn. Xử phạt người ta thế. Nhưng mà lần sau rút nghiệm nha. Đi đâu thì rủ người ta đi theo. Có tin nhắn thì em ơi anh có mới có tin nhắn mà. Đó, người ta rủ đâu đi đó để mình chuẩn bị cùng nhau đi. Nhưng mà không lẽ là lúc nào người ta nhắn tin thì mình đâu có kiểm soát được lúc nào người ta nhắn tin đâu. Thì khi nào mà người ta nhắn tin không lẽ phải luôn luôn phải phơi bày ra. Như vậy thì hoài thì nó cũng mệt, đúng không? Không, trước khi mà nghe nhận lời hẹn thì bảo khoan để mình xem sắp xếp xem có đi được hay không đã. Thế là bắt đầu mới
tìm bạn của mình, nói tối nay mình đi cà phê được không, đúng không? Thì đương nhiên là phải vậy. Bây giờ con đi cà phê được không? Thế là anh, nếu em bận công việc thì anh đi cà phê với bạn có được không? Thì nhiều khi bạn này giận này, bạn nói được mà vẫn giận. Đúng rồi đó. Để thay đổi không khí của chương trình ngày hôm nay thì chương trình sẽ có một cái trò chơi nho nhỏ để tìm hiểu cái mức độ hiểu nhau của hai bạn đến đâu. Rồi bây giờ chương trình sẽ có 2 tấm bảng dành cho hai bạn, và sau khi nghe anh hỏi thì hai bạn sẽ trả lời vào 2 tấm bảng này ha, để coi thử mức độ hiểu nhau của hai bạn đến đâu ha. Rồi, câu hỏi đầu tiên, ai là người hay càu nhàu hơn? Chúng mình đừng copy bài của nhau nhé. Rồi, các khán giả được biết nè. Rất là trùng khớp. Càu nhàu thì cụ thể là Quang sẽ càu nhàu về những vấn đề gì Nhân ha? Vấn đề rất là nhiều mà trong nhà Nhân làm cái gì nhưng mà Quang cũng nói. Làm cái gì cũng nói hết. Cũng không đưa bụng hả con? Dạ không, mà Nhân thì Nhân làm thì Nhân hay tỉ mỉ lắm nè, nói chung là Nhân nhiều chuyện mình cần gấp á. Chậm mà nói chuyện. Dạ, đúng. Cũng bị cằn nhằn. Rồi, câu đầu tiên hai bạn đã trùng khớp rồi nha. Câu thứ hai đó là ai là người giận dai hơn? Vậy à? Giận dai, giận là mình giận về những vấn đề gì nhỉ? Chắc vấn đề gì cũng chờ bản thân làm lành trước. Dạ đúng rồi. Là ra đúng rồi. Hai bạn này dễ thương quá à. Hiểu nhau thế. Bộ phim gần nhất mà hai bạn xem cùng nhau là phim gì? Không nhớ đi, tối nay bị cào nhàu nữa cho coi. Đúng không Quang? Dạ. Phim nhiều lắm còn không nhớ. Gần đây nhất suy nghĩ đi. Hôm tối hôm qua hôm kia gì đó đi. Quang gợi ý cho Nhân đi. Không nào. Đi cùng với ai hay là đi ở đâu đó? Phim gì? Đúng anh Nhân á. Hai Phượng. Hai Phượng. Gần đây nhất. Đó, Hai Phượng đấy phải không? Dạ. Tiếp theo, nụ hôn đầu tiên của hai bạn diễn ra ở đâu? Nhớ lại một người quên. Không nhớ rồi, cái này mà bị giận lại là mệt lắm rồi nha. Rồi, Khách sạn dưới mưa. Thấy chưa? Người ta lãng mạn gì đó, thấy không? Mà đâu có trong khách sạn đâu mà ấm cúng dữ à? Không, cũng ngoài khách sạn nhưng mà nó ở ngoài mưa, ở ngoài trời à. Vậy hả? Là cũng ở khách sạn đó phải không? Dạ. Vậy là nhớ đúng chỗ luôn. Chữ viết thì khác nhưng mà đúng chỗ luôn. Ai là người shopping thích shopping hơn? Cả hai. Nhân. Câu này thì không trùng khớp rồi. Nhân thích shopping à? Sao áo này ai bạn nào mua đó? Dạ này em mua. Trong hai bạn thì ai là người điệu hơn? Đúng rồi, là một sự trùng khớp. Điệu là Quang hay điệu về những cái gì Nhân? Mọi thứ luôn á. Mọi thứ luôn? Dạ. Ví dụ? Thời gian rảnh là Quang hay đi làm đẹp. Làm đẹp. Dạ. Chăm sóc da. Tóc tai. Làm chân mày. Làm chân mày. Rồi, lần cãi nhau to nhất mà hai bạn cãi nhau là vì vấn đề gì? Rồi, đi chơi gia đình. Rồi, cãi nhau về gia đình là cãi nhau về vấn đề gì vậy Nhân? Dạ, đi chơi cùng gia đình đó. Đi chơi cùng gia đình. Số chuyện là bạn cũng không có thích nên xảy ra mâu thuẫn hai đứa. Đông quá cho nên là sẽ có những cái không lo là với bạn. Đúng rồi. Có nghĩa là không có quan tâm á đúng không? Nàng là nàng phải liên tục được quan tâm nàng mới chịu. Chứ bây giờ đi đông quá thì cũng khó. Hai bạn có biết pass điện thoại của nhau không? Trái đất rùa có chờ. Cái đây là cái ngày tháng năm sinh của bạn luôn hả? Bác của ai? Bác của bạn này. Bác của bạn này luôn. Vậy em biết bác của bạn này không? Chưa biết. Biết luôn. Tại vì mà khẩu bác của bạn này là hai đứa xài chung. Hai đứa xài chung bác. Đó hả? Rồi, quay trở lại với cái phần chính của chương trình ngày hôm nay thì chương trình muốn biết là hai bạn đã cam ao với gia đình chưa? Hồi nãy hình như Nhân nói là có cam ao rồi đúng không? Còn Quang thì sao? Quang thì có lẽ là gia đình cũng đã biết rồi. Trước khi quen Nhân là Quang có từng quen một người và gia đình cũng biết là Quang với người đó. Mà lúc đầu là mẹ cấm cản không quen. Có khó khăn gì không?
có mẹ lại rồi đó, mẹ không cho xài luôn, mẹ không cho điện thoại. Không cho xài điện thoại luôn. Lúc đó mình còn ở quê đúng không? Sau khoảng thời gian là mẹ sẽ cho xài lại. Rồi làm cách nào để ba mẹ chấp nhận cái chuyện đó? Thì cũng nhờ chị dâu chứ. Chị dâu có nói với mẹ sao dần dần các mẹ chỉ cho xài thôi, mẹ có nói gì nữa. Quê con ở đâu nhỉ? Dạ con ở Vĩnh Long ạ. Ở Vĩnh Long, ở miền Tây thì cái... Còn Nhân thì sao? Cái quá trình came out của Nhân có dễ không hay là quá dễ, có khó khăn? Quá dễ luôn kìa. Lúc đó là lúc đó là chưa có nói với gia đình, nhưng mà khi quen rồi nói với chị thì chị cũng nói với nhà, nhưng mà nhà chấp nhận. Không có phản ứng gì nữa? Không. Lúc đầu là về là giống như không có quan tâm, nhưng mà người ta vẫn tiếp đón là vậy đó. Rồi sau đó từ từ là không về là nhớ. Không về là nhớ. Vậy cũng tốt rồi ha. Hai bạn cũng came out với gia đình rồi thì cái quá trình mà hai bạn xây dựng cái hạnh phúc của mình nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Rồi trong cái quá trình mà sống cùng với nhau á, thì có khi nào mình bị ba mẹ phản ánh về cái chuyện mà hai bạn ở chung không? Dạ không, tại hai đứa ở xa nên là làm cái gì gia đình cũng ít có biết. Không áp lực ở bên ngoài bạn bè có gì khó khăn cho hai con không? Dạ không. Chỗ cơ quan làm việc cũng không đâu không? Dạ lúc ban đầu đi làm á thì hai đứa cũng có những cái đồng nghiệp xấu á, người ta hay bàn tán chuyện riêng của hai đứa, nhưng mà sau từ từ đó rồi quen rồi người ta cũng chấp nhận luôn. Cái quá trình mà sống cùng với nhau á, hai bạn có gặp cái khó khăn gì lớn với lại những người xung quanh? Cái khó khăn đầu tiên đó là tháng đầu tiên hai đứa dọn ở nhà trọ á, thì mẹ Quang lên tiền. Thế là trong một tháng nó dọn 4 lần. Dạ. Một tháng hai đứa dọn trọ tới 4 lần. Dọn thì mẹ tìm không được đó. Dọn thì mẹ tìm không được, thế mẹ lên đó bơ vơ thì ai đón? Dạ thì có cô ta. Tại cũng có người quen ở trên đó. Không có người quen. Dạ. Mẹ con chỉ giận là tại sao ở chung mà không nói mẹ biết. Tại lúc đầu con nói là con ở một mình. Rồi. Thì sao lúc đó không để bạn tránh mặt đi? Không, cũng có tránh nhưng mà tránh không kịp. Rồi làm sao để cho mẹ chấp nhận? Vâng, cũng chưa biết mẹ có chấp nhận hay không, nhưng mà Vân nghĩ là mẹ không sao hiểu. Tại vì về quê Vân cũng phải dẫn lên về cùng. Cả hai đi về chung đó. Về chung thì mẹ có mẹ nói vui vẻ chứ? Dạ, mẹ vẫn vui vẻ thôi. Mẹ vẫn vui vẻ. Thì cũng nghĩ là bạn của Quang thôi chứ không. Tức là chắc có lẽ là mẹ sẽ biết, nhưng mà chỉ có không nói ra. Dạ, người ta chưa thừa nhận. Nhân đây thì hai bạn có muốn chia sẻ gì với lại cộng đồng LGBT? Các bạn trong cộng đồng LGBT á, thì đừng có nghĩ tình yêu của cộng đồng LGBT mình là khác biệt, mà hãy nghĩ đó là một điều đặc biệt. Và do đó thì chúng ta hãy yêu chân thành và sống hết mình và nghĩ hạnh phúc cho ngày hôm nay, còn ngày mai thì để ngày mai tính. Hai bạn có cái dự định gì cho tương lai chưa? Quang thì từ nhỏ Quang muốn kinh doanh á, nên là hai đứa cũng đang tích góp tiền để sau này cho Quang kinh doanh. Quang, Nhân đang tích góp tiền cho Quang kinh doanh. Kinh doanh là mình thích kinh doanh về cái gì? Quần áo và trà sữa. Hiện tại mình đã có chưa? Mình đã làm chưa hay là mới có ý định nhen nhóm thôi? Mình đã có ý định thôi. Hai đứa đang đi học hỏi kinh nghiệm. Đang đi học hỏi kinh nghiệm. Hai bạn quen nhau lâu như vậy rồi, có suy nghĩ đến một lúc nào đó mình sẽ có thêm một thành viên nhỏ? Cái đó thì Quang cũng vừa ý định là nói với gia đình rồi tháng trước. Và gia đình Quang cũng đã đồng ý cho Quang sinh con nuôi. Nhưng mà Nhân chỉ lo là sau này khi bé lớn á, có nhiều cái tai tiếng hoặc là những cái mâu thuẫn nhỏ nhưng mà ảnh hưởng tới bé hơn. Nhưng mà xã hội bây giờ thì càng ngày càng phát triển rồi, thì có những cái chương trình giống như thế này cũng sẽ truyền tải được cho tất cả mọi người, xong mọi người sẽ chấp nhận và hiểu hơn, thì mình nghĩ xa hơn cái vấn đề đó. Thì Nhân cũng đang suy nghĩ lại cái vấn đề đó. Cô cũng suy nghĩ như vậy đó. Thực sự mà nói thì nếu như có khả năng, mình cảm thấy mình có khả năng để mình sinh con nuôi, để mình nuôi thì cũng được. Chứ còn không lo đến sự ảnh hưởng, bởi vì cuộc sống của mình sau này khẳng định được tương lai cho các bé. Bởi vì ba mẹ của nó sống tốt, phải không? Hai con là sống tốt, nuôi bé lớn lên như vậy thì có cái gì đâu. Không có gì gọi là còn trở ngại hết. Nuôi bé ăn học đến nơi đến chốn, nhưng vấn đề là mình phải tính cho nó kỹ, đúng không? Và đó thì rất là hay ở chỗ là Quang có về bàn với mẹ ở nhà. Nhưng mà gia đình đồng ý rồi, cũng đó là một sự thuận lợi cho hai bạn đó chứ. Chắc chắn là phải nhờ bà nữa, chẳng nói bà hỗ trợ tiếp, đúng không? Bà dành hết phần luôn. Đấy, bà Cưng là bà dành hết phần luôn. Thôi thì nhân chương trình này cô cũng xin chúc hai con là sống tốt, sống khỏe và sống có ích cho xã hội.
Đồng thời cô cũng mong mỏi rằng tất cả các bậc cha mẹ cũng như ba mẹ của các con là luôn luôn đồng hành bên cái cuộc sống của các con. Nhân đây thì chương trình cũng có một món quà nhỏ xem như là kỷ niệm muốn dành tặng cho hai bạn, và cảm ơn hai bạn đã tham gia chương trình. Đây nha, trong này có một con heo. Thế thì ống heo mỗi tờ là 500.000 để vào đó, thì khi mà con heo này đầy là đủ một tiệm trà sữa rồi đó. Đúng không? Nha. Đến đây thì thời lượng của chương trình của chúng tôi xin được phép khép lại, và hẹn gặp lại tất cả quý vị sẽ đến với những số sau của Love Win.